Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. In Dark Place là một bộ phim tâm lý năm 1997 của Mỹ do James Seabird đạo diễn. Bộ phim kể về Chapo, một họa sĩ gợi cảm và bí ẩn, người đã trải qua một tuổi thơ đầy đau khổ dưới sự bạo hành của người cha. Để trả thù cho quá khứ đau đớn, Chapo sử dụng nghệ thuật quyến rũ và sắc đẹp của mình để chia rẽ người anh cùng cha khác mẹ của mình và người bạn thân nhất của anh ta. Một mối tình Tây Ba nguy hiểm và đầy rắc rối xảy ra sau đó, dẫn đến những tình huống căng thẳng và kịch tính. Phim có sự tham gia của các diễn viên Joan Severin, Ryan Kettner, John Vargas, Susan Turner và Dandry Taylor. Và sau đây là nội dung cốt truyện của bộ phim. Bộ phim mở đầu với cảnh Chapo, một họa sĩ gợi cảm và bí ẩn, đang làm việc trong studio của mình. Cô có một quá khứ đau khổ do bị cha bạo hành. Chapo nuôi dưỡng lòng hận thù và quyết định trả thù cha bằng cách tấn công tâm lý hòng phá vỡ cuộc sống của Chad, con trai của ông với người vợ khác. Sau khi cha họ qua đời, Chapo đoàn tụ với người anh trai cùng cha khác mẹ Chad, người mà cô đã không gặp từ khi còn nhỏ, khi cha họ đuổi họ ra xa nhau như một hình phạt cho sự cố không thành lời. Chapo bắt đầu kế hoạch trả thù của mình bằng cách quyến rũ Chad. Cô sử dụng sự quyến rũ và tài năng nghệ thuật của mình để thu hút sự chú ý và lòng tin của anh ta. Sự trở lại của cô hành hạ Chad với ham muốn bị cấm đoán. Ham muốn càng trở nên đe dọa hơn khi cô sử dụng nó để chống lại anh ta. Khi Chad ngày càng bị cuốn hút bởi Chapo, cô tiếp tục bước tiếp trong kế hoạch của mình, gây mâu thuẫn giữa Chad và K. Chapo bắt đầu tiếp cận K, bạn thân nhất của Chad. Cô sử dụng sự quyến rũ của mình để tạo một mối quan hệ tình cảm phức tạp với K. Sự xuất hiện của Chapo trong cuộc sống của K khiến anh ta bắt đầu thay đổi, và tình bạn giữa K và Chad trở nên căng thẳng. Khi tình cảm giữa Chapo, Chad và K trở nên phức tạp hơn, một mối tình Tây Ba nguy hiểm và đầy rắc rối diễn ra. Chapo tiếp tục thao túng và lợi dụng tình cảm của cả hai người đàn ông, đẩy họ vào những tình huống xung đột và hiểu lầm. Căng thẳng ngày càng leo thang khi Chad và K bắt đầu nhận ra sự thật về Chapo và những ý đồ đen tối của cô. Sự xung đột giữa Chad và K đạt đến đỉnh điểm khi họ đối mặt với nhau về những hành động và mối quan hệ với Chapo. Chapo, đứng giữa hai người, tiếp tục sử dụng sự quyến rũ và sự tàn nhẫn của mình để điều khiển tình hình. Cuộc đối đầu giữa hai người đàn ông trở nên bạo lực và nguy hiểm, dẫn đến những hậu quả không thể lường trước. Để thừa kế tài sản của cha họ, Chapo buộc phải loại bỏ Chad, nhưng cô đã phải trả giá cho niềm đam mê chết người đó bằng chính mạng sống của mình. Kết phim, Chad cùng lúc mất đi chị gái và bạn thân, buồn bã rải tro cốt của cả hai xuống bờ biển. In Dark Place là một bộ phim tâm lý kịch tính với những yếu tố của sự trả thù, sự phản bội và mối tình Tây Ba đầy nguy hiểm. Bộ phim không chỉ khai thác sâu vào tâm lý con người, mà còn mang đến những giây phút kịch tính cho người xem. Trong phim, tình huống loạn luân giữa Chapo và Chad là một yếu tố kịch tính quan trọng, góp phần tạo nên sự căng thẳng và phức tạp cho cốt truyện. Chapo và Chad là anh em cùng cha khác mẹ. Chapo sử dụng mối quan hệ huyết thống này như một công cụ để thực hiện kế hoạch trả thù của mình đối với người cha bạo hành. Mặc dù họ có mối quan hệ huyết thống, Chapo cố tình quyến rũ Chad, lợi dụng tình cảm và sự yếu đuối của anh ta để chia rẽ tình bạn giữa Chad và K. Mối quan hệ loạn luân này gây ra nhiều tổn thương tâm lý cho Chad. Anh không chỉ bị cuốn vào một mối quan hệ tình cảm sai trái, mà còn bị thao túng và lợi dụng bởi người em gái cùng cha khác mẹ. Chapo lợi dụng sự quyến rũ và sức mạnh tâm lý của mình để điều khiển Chad rơi vào vòng xoáy của sự phản bội và xung đột. Khi sự thật về mối quan hệ loạn luân này bị phơi bày, nó gây ra một cú sốc lớn cho Chad và K. Họ nhận ra rằng mình đã bị lừa dối và lợi dụng bởi Chapo. Tình huống này không chỉ phá hủy mối quan hệ giữa Chapo và K, mà còn để lại những vết thương tâm lý sâu sắc cho cả hai. Tình huống loạn luân trong bộ phim được xây dựng một cách khéo léo để làm nổi bật sự tàn nhẫn và toan tính của nhân vật Chapo. Tuy nhiên đây cũng là một yếu tố gây tranh cãi, bởi nó chạm đến những ranh giới đạo đức và tâm lý phức tạp. Nó có thể được coi là một phép ẩn dụ cho những mối quan hệ độc hại và sự thao túng tâm lý. Nó thể hiện sự phá hủy mà những người có mục đích xấu xa có thể gây ra cho người khác thông qua việc lợi dụng tình cảm và lòng tin. Diễn xuất của các diễn viên chính trong In Dark Place đã góp phần quan trọng vào việc tạo nên sự hấp dẫn và phức tạp cho bộ phim. Joan Severin đảm nhận vai Chapo, một họa sĩ gợi cảm và đầy mưu mô. Diễn xuất của cô mang đến một nhân vật vừa quyến rũ vừa đáng sợ.
Cô thể hiện sự lạnh lùng và toan tính của Chapel một cách thuyết phục, đồng thời truyền tải được nỗi đau và sự trả thù hiện ẩn sau vẻ ngoài quyến rũ. Khả năng của Severance trong việc thể hiện hai mặt đối lập của nhân vật, sự quyến rũ và sự tàn nhẫn là điểm nổi bật. Cô tạo ra một nhân vật phức tạp, khiến khán giả cảm thấy vừa bị cuốn hút vừa cảm thấy sợ hãi. John Severance đã làm tốt trong vai Chapel, mang đến một màn trình diễn ấn tượng và đầy sức nặng tâm lý. Bryan Kettner và vai Chad, người anh cùng cha khác mẹ, bị Chapel quyến rũ và thao túng. Diễn xuất của Kettner thể hiện rõ sự ngây thơ và dễ tổn thương của Chad. Anh thể hiện tốt quá trình chuyển biến tâm lý, từ sự thu hút ban đầu đến sự hoang mang và tổn thương khi phát hiện ra sự thật. Kettner đã thể hiện sự mâu thuẫn nội tâm của Chad một cách chân thực, làm nổi bật sự yếu đuối và dễ bị tổn thương của nhân vật. Khi đối diện với sự phản bội và loạn luân, Bryan Kettner đã thể hiện một màn trình diễn đáng khen ngợi, mang lại chiều sâu cho nhân vật Chad và giúp khán giả cảm nhận được nỗi đau của anh. John Vargas vào vai K, người bạn thân nhất của Chad và cũng là người bị Chapel thao túng. Diễn xuất của Vargas thể hiện được sự tin tưởng ban đầu và sau đó là sự phản bội khi anh phát hiện ra sự thật về Chapel. Vargas đã thể hiện tốt sự xung đột nội tâm và sự phẫn nộ của Cash khi tình bạn của anh với Chad bị đe dọa. Anh cũng làm nổi bật sự tổn thương và nỗ lực bảo vệ bạn mình trong những tình huống căng thẳng. John Vargas đã mang đến một màn trình diễn mạnh mẽ và cảm xúc, góp phần tạo nên sự căng thẳng và kịch tính cho bộ phim. John Severance, Bryan Kettner và John Vargas đều đã thể hiện tốt vai diễn của mình, mang đến những màn trình diễn đầy cảm xúc và chân thực. Sự phối hợp giữa họ tạo nên một câu chuyện kịch tính và đầy lôi cuốn, khám phá sâu vào tâm lý con người và những mối quan hệ phức tạp. Đạo diễn James C. Burt đã tạo nên một tác phẩm đáng nhớ, khám phá sâu vào tâm lý con người và những bí mật đen tối. Bộ phim chắc chắn sẽ để lại ấn tượng mạnh mẽ trong lòng người xem. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.